lên nương chiều mà nắng đã phai dần. Mời các em cùng thực hiện các động tác múa cho bài khúc nhạc trên nương xa. Động tác 1. Hai tay hạ thấp ngang sườn, chuyển động cánh tay và cổ tay, mô phỏng làn nước chảy. Hơi nghiêng người sang phải khi thực hiện động tác tay bên trái, và ngược lại, người hơi nghiêng bên trái khi thực hiện động tác tay bên phải. Động tác này thực hiện cho nửa đầu câu hát số 1. Chúng mình cùng múa lại nhé. Động tác 2, hai tay đưa lên cao, xoay cổ tay từ ngoài vào trong, thực hiện bên trái trước và tay trái cao hơn tay phải. Khi đưa sang bên phải thì tay phải cao hơn tay trái. Ánh mắt hướng nhìn theo tay. Nghiêng người giống động tác 1. Động tác 2 áp dụng cho nửa sau câu hát số 1. Chúng mình múa lại nhé. Vậy là câu hát số 1 áp dụng hai động tác. Mời các em cùng múa lại nào. Động tác 3. Hai bàn tay nắm hờ, chuyển động hai cánh tay lại gần nhau, kết hợp với nhún chân. Thực hiện hai nhịp bên trái, rồi hai nhịp bên phải. Khi thực hiện bên trái, thì tay trái cao hơn tay phải và ngược lại. Động tác 3 áp dụng cho câu hát số 2. Chúng mình múa lại nào. Động tác 4, lòng bàn tay trái hướng về phía trước và đưa ra sau tai như đang lắng nghe. Tay phải buông thấp, lòng bàn tay phải hướng về phía sau. Sau đó đổi bên, động tác này thực hiện với nửa đầu câu hát số 3. Động tác 5, tay trái cao, tay phải thấp. Lòng bàn tay hướng ra ngoài, chuyển động cánh tay, cổ tay và các ngón tay, kết hợp với nhún chân và đẩy hông, thực hiện một nhịp và đổi bên. Động tác này áp dụng với nửa sau câu hát 3. Vậy là câu hát số 3 thực hiện hai động tác số 4 và số 5. Chúng mình cùng múa lại nhé. Động tác 6, cánh tay và cổ tay phải chuyển động, đưa lên cao ngang tai, lòng bàn tay hướng ra ngoài. Tiếp đến, thực hiện cho tay trái, nhún chân, nghiêng người, áp dụng động tác này cho câu hát số 4. Trên đường chiều màu nắng đã phai dần, mênh mông trong lòng ta. Các em muốn lại nào? Trên đường chiều màu nắng đã phai dần. Bây giờ, mời các em muốn lại toàn bộ bài Khúc nhạc trên nương xa. Tiếng suối hòa tiếng lá rừng, núi non cao đập trùng. Âm vang nhạc rừng đang khắp buôn làng, xôn xao bao lời ca. Có tiếng đàn tân reo kia, cánh chim bay ngập ngùng. Trên nương chiều màu nắng đã phai dần. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.